Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, chúc mừng sinh nhật vui vẻ. Hôm nay là sinh nhật của anh. Em có một lời chúc nho nhỏ đến anh. Chúc anh luôn luôn vui vẻ, thêm một tuổi mới tràn đầy sức sống, luôn hạnh phúc và có một sinh nhật thật là ấm áp bên gia đình và bản thân. Em thì bây giờ đang ở xa, không biết làm thế nào để mà có thể mua quà tặng anh, đưa đến tận tay anh. Em chỉ biết làm thế này để cho anh thêm bất ngờ và có thể làm cho anh vui được một chút. Dù chỉ là một chút nhỏ nho thôi cũng được. Trên con đường mà anh đang đi thì ai cũng như ai thôi, sẽ rất là nhiều thử thách, sẽ rất là nhiều chông gai. Em mong rằng là anh luôn tự tin, luôn tự tin này, luôn gặp may mắn và sẽ luôn luôn thành công trên con đường mà mình đã chọn và đi. Luôn tự tin anh nhá. Chỉ cần tự tin thôi thì tự tin và cố gắng thôi thì em nghĩ là tất cả sẽ thành công thôi ạ. Dù sau này như thế nào chăng nữa, em và anh nếu như không đi cùng chung một con đường thì em cũng mong là chúng ta luôn là những người bạn tốt của nhau, luôn nhớ về nhau những kỷ niệm đẹp, luôn giữ mãi những kỷ niệm đẹp bên nhau. Kỷ niệm thì vẫn mãi là kỷ niệm, không ai có thể quên được. Chỉ là một ký ức nhỏ nho thôi, cũng đủ làm em vui. I love you. Cảm ơn anh về tất cả. Cảm ơn anh vì cảm ơn anh vì rất là nhiều điều. Đây là hình trái tim bằng nến và happy birthday chữ do tự tay em cắt, tự tay em xếp, tự tay em làm. Mong anh nhìn thấy cái này sẽ rất là vui hơn sau ngày sinh nhật. Đừng bao giờ buồn anh nhá, lúc nào cũng phải tươi cười nên, lúc nào cũng phải yêu lời lạc quan nên, như vậy thì em mới vui được. Nhớ là phải như thế nhá. Em chẳng biết chúc gì hơn nữa, em chỉ mong chúng ta mãi là những người bạn tốt của nhau, đừng trở thành người xa lạ. Như vậy thì rất là buồn. Thật sự là hôm nay em hơi bị sến phải không ạ? Chả biết nói gì. Đây là lần đầu tiên em làm nên cũng có hơi chua rụng về. Nói không được đã cho lắm. Đang dù năm này. Thôi bây giờ chúc anh sinh nhật vui vẻ. Thêm một tuổi mới rồi, tính cách sẽ khác đi, con đường đi cũng sẽ khác đi, mọi chuyện sẽ trở nên khác đi. Tất nhiên là con đường cũng sẽ trở nên khác đi. Em chúc anh luôn may mắn nhé. Bye bye. Happy birthday, happy birthday. Wow. Sang heo. Bye.